Vậy là đã 10 năm trôi qua. Cảm ơn em vì đã ở bên cạnh anh, cùng anh trải qua bao thăng trầm. Cho anh biết anh là người tốt ở đâu và là người xấu như thế nào. Cảm ơn em vì đã luôn dành những điều bất ngờ, luôn yêu anh theo cách chân thành nhất và bao dung cho mọi lỗi lầm của anh. Sau hôm nay, chúng ta sẽ bước vào một cuộc sống mới, nơi anh và em sẽ gọi nhau là nhà. Anh hứa sẽ luôn yêu thương em, bảo vệ em, luôn là chỗ dựa vững chắc cho em, sẻ cùng em tất cả những niềm vui buồn trong cuộc sống. Anh yêu em. Hôn nhân tượng trưng cho sự cảm thông, chia sẻ và gắn kết hai cuộc đời lại với nhau. Mình thực sự tin rằng chúng ta sẽ chỉ một lần trong đời tìm thấy được ai đó có thể hoàn toàn xoay chuyển và đảo lộn thế giới riêng của bản thân mình. Ngày hôm nay không phải là mốc đánh dấu mối quan hệ của hai bạn mà là khẳng định sự gắn bó đã hình thành từ rất là lâu rồi. Hôm nay là biểu tượng của một tình yêu trưởng thành và cam kết xây dựng tương lai của hai bạn. Mối quan hệ của hai bạn sẽ ngày một khăng khít hơn. Ngày hôm nay thật đặc biệt khi em chính thức được gọi anh là chồng sau 10 năm chúng mình quen nhau. Từng ấy năm không dài nhưng đủ cho anh và em nhận ra rằng chúng mình là những mảnh ghép của nhau. Giữa thiên nhiên hùng vĩ này, trước mặt người làm chứng, em xin hứa dù em có là ai sẽ luôn ở bên cạnh anh, nắm tay anh với tư cách là một người vợ. Trong mọi hoàn cảnh, lúc khỏe mạnh hay ốm đau, cũng như trải qua cùng anh khoảng thời gian tốt đẹp hay tồi tệ của cuộc sống này, sẽ là hậu phương vững chắc của anh và là gương mẫu và là người mẹ gương mẫu của các con. Đây là cam kết của em được thực hiện trong tình yêu và được giữ vững niềm tin và thực hiện từng ngày. Cương, em yêu anh. Thank you.
Yêu nhau thì là do duyên số, nhưng cùng nhau đứng tại đây bởi cả hai bạn đã cùng đưa ra một lựa chọn. Hãy trao cho nhau nụ hôn đầu tiên.